Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Mình đã chia sẻ với các bạn cách hấp gà bằng nồi cơm điện, hấp không cần nước. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn một cách hấp khác giúp gà vẫn giữ được độ ngọt thịt vốn có, lại càng đậm đà hơn, thơm và ngon hơn. Lớp da gà vàng rượm bên ngoài, phần thịt chắc ngọt bên trong. Làm ngay cho bữa ăn cuối tuần này các bạn nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế những nguyên liệu này trước ha. Hành tím thì mình cắt lát. Ớt mình cắt nhỏ luôn nha. Gừng thì mình giã dập một vài lát rồi mình trộn với rượu để chà sát lên bên ngoài da gà và rửa gà cho sạch bán đi mùi tanh nha các bạn. Lá chanh thì mình cắt sợi ra như thế này. 6 tép xả này thì mình đập dập và cắt đôi để lát nữa mình sẽ hấp gà. Hôm nay mình sẽ hấp gà với mía nha, giúp món gà vừa thơm vừa ngọt. Mía này mình chẻ ra làm đôi thì mình đập dập và lót ở dưới đáy nồi. Một số thì mình chẻ ra làm tư cắt ngắn để nhét vào trong bụng gà. Tiếp theo thì mình chuẩn bị gia vị ướp. Cho vào cối hành tím nè, ớt, lá chanh, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê muối. Mình giã nhuyễn tất cả ra nha. Mình thích ăn cay nên ướp khoảng 1 đến 2 quả ớt hiểm nữa. Bạn nào không ăn cay được thì mình thay thế bằng ớt sừng hoặc là không cho ớt cũng được. Sau khi tất cả đã nhuyễn thì mình cho thêm 1 muỗng cà phê bột nghệ và 1/4 muỗng cà phê tiêu, 1 muỗng canh dầu ăn. Trộn đều lên. Tiếp theo thì một bí quyết để ướp gà được ngọt hơn thì mình cho thêm 2 muỗng canh nước mía nha. Trộn đều lại một lần nữa. Bây giờ thì mình đi ướp gà. Ở đây mình có một con gà tơ lông vàng. Gà này cũng khá giống gà ta ở Việt Nam. Thịt cũng khá chắc, con nhỏ vừa ăn, da giòn. Gà đã được làm sạch rồi. Mình đã rửa lại với muối và rượu gừng. Cho gà vào thố và ướp luôn nè. Mình cho từng muỗng nước sốt vào ướp nha các bạn. Massage đều trên mình gà và cả bên trong bụng gà luôn. Nhớ ướp cho đều nha các bạn. Mình ướp khoảng từ 30 phút đến 1 tiếng nếu mà có thời gian ha. Nhớ để trong tủ lạnh cho an toàn nha. Xếp mía và sả kín ở dưới đáy nồi để da gà không tiếp xúc trực tiếp đáy nồi, tránh bị cháy nha. Thêm một ít lá rau răm nữa. Gà đã ướp xong thì mình nhét một phần mía và sả cay vào trong bụng gà. Rồi mình đặt gà nằm gọn vào trong nồi. Mình vò nát một vài cái lá chanh bỏ bên trên mình gà cho thơm nè. Cuối cùng thêm 150 ml nước mía đổ vào trong nồi. Bây giờ thì mình bọc một lớp giấy bạc rồi đậy nắp đem gà đi hấp nha. Mình hấp gà với lửa vừa trong khoảng 50 phút. Tùy theo trọng lượng của gà mà thời gian hấp có thể khác nhau chút xíu nha các bạn. Gà chín rồi, mình mở nắp ra và thử gà bằng cách lấy que xiên vào phần thịt dày nhất. Nếu thấy nước hồng là gà chưa chín.
Còn nếu nước trong là gà đã chín rồi nha các bạn. Mình lấy gà ra luôn. Trình bày lên đĩa nè, ăn kèm với rau răm và muối tiêu ớt chanh nè. Nhìn con gà vàng ươm hấp dẫn quá các bạn ơi, rất là thơm luôn. Mùi của mía, sả, rau răm, lá chanh hòa quyện vào nhau rất hấp dẫn. Xé một bên đùi gà nóng hổi, chấm với muối tiêu chanh thì còn gì bằng. Thịt gà hấp với ít nước mía nên giữ nguyên được độ ngọt, chắc thịt. Da gà săn giòn vàng ươm, tuyệt lắm các bạn. Món này đơn giản là dễ làm. Mọi người cùng vào bếp thử ngay với mình nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.